Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng mọi người đến với kênh của Lala Plus. Dạo gần đây, dịch bệnh Covid-19 đã quay trở lại, bùng phát ở rất nhiều địa phương và chắc mọi người cũng giống như mình, nhận được những tin nhắn kiểu như thế này. Các tin nhắn từ Bộ Y tế, Chính phủ và đài báo khuyên cáo mọi người tải ứng dụng Bluezone. Nhưng trong đầu sẽ nhiều người suy nghĩ, Bluezone là cái gì nhỉ? Nghe tên chả thấy Việt Nam gì cả. Cứ như là ứng dụng nước ngoài ấy. Không biết có chống được dịch không hay là lộ hết thông tin cá nhân. hoặc là có người sẽ nghĩ như thế này. Không biết cài nó có hao pin không nhỉ? Vốn là một người làm trong lĩnh vực chất lượng, ngày hôm nay Lala Plus sẽ dùng kiến thức về ISO và chất lượng để giải thích cho các bạn về ứng dụng theo một cách dễ hiểu và thú vị nhất. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back, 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 back. Trước hết hãy đi xem bối cảnh của ứng dụng Bluezone này. Ứng dụng ra đời trong khi cả nước Việt Nam chúng ta đang chung tay chống dịch Covid. Chính phủ yêu cầu tất cả các công ty nhà mạng viễn thông áp dụng công nghệ thông tin để giúp kiểm soát và truy vết nguồn bệnh. Mà mọi người biết trong bối cảnh dịch bệnh này, thứ gì là quan trọng nhất không? Đó là khẩu trang, nước rửa tay, tờ khai y tế là chắc chắn rồi. Và thế là nCoV hay tờ khai y tế.vn và Bluezone ra đời để thay thế dần những thứ quan trọng này bằng công nghệ thông tin. nCoV và tờ khai y tế.vn chính là tờ khai y tế điện tử online trực tuyến giúp chúng ta dễ dàng khai báo y tế dù ở bất kỳ nơi đâu. Nhân viên y tế cũng đỡ mất thời gian đi đến từng nhà, từng người rồi lấy giấy bút ra ghi chép rồi tổng hợp một núi tài liệu. Thế thì Bluezone chắc là nước rửa tay điện tử à? Không, nước rửa tay điện tử thì dùng kiểu gì? Thì cũng áp dụng công nghệ thông tin vào. Tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ mở điện thoại lên rồi bật ứng dụng, rồi xẹt xẹt cái là tay được sát trùng. Ý tưởng của bạn độc đáo đấy. Tôi nghĩ bạn nên ghi lại để sau này tương lai thì có người phát minh ra. Còn Bluezone chính là một ứng dụng điện thoại có sức mạnh được ví còn hơn cả một chiếc khẩu trang truyền thống. Người ta gọi nó là khẩu trang điện tử. Tại sao người ta lại gọi là khẩu trang điện tử? Vậy thì mọi người cùng nghe mình giải thích theo cách tiếp cận theo quá trình của ISO nhé. Đặt vào bối cảnh của quá trình chống dịch Covid ở Việt Nam, nếu sử dụng Bluezone, khi Bluezone ra đời thì đó là từ yêu cầu cấp thiết của tình hình dịch bệnh này. Đối với chính phủ, nhà nước thì yêu cầu đó là khống chế và kiểm soát được dịch. Với cá nhân, người dùng, tất cả chúng ta này chỉ có nhu cầu quan trọng nhất là gì? Là biết mình có tiếp xúc Covid hay không phải không? Đúng rồi, đó là hai đầu vào quan trọng của quá trình chống dịch bằng Bluezone này. Do vậy, đương nhiên kết quả đầu ra của quá trình sử dụng Bluezone này giúp cho việc chống dịch hiệu lực và hiệu quả cũng phải tương ứng với đầu vào. Đó là Bluezone sẽ giúp dịch bệnh được khống chế và kiểm soát. Khi phát hiện được người mắc Covid thì có thể dễ dàng truy vết được tất cả những người đã tiếp xúc trực tiếp với người đó. Với cá nhân, với người dùng thì sẽ được thông báo ngay lập tức nếu người mình tiếp xúc có kết quả dương tính với Covid. Làm thế nào để một ứng dụng điện thoại nhỏ xíu thực hiện được điều này? Nghe có vẻ khó khăn đấy. Làm được chứ? Nhưng phải có sự chung tay của tất cả mọi người để thực hiện quá trình này. Tại sao lại cần nhiều người thế? Vì thực hiện bất kỳ hành động, chiến dịch hay quá trình nào thì cũng cần có nguồn lực. Tôi không có nhiều tiền lắm, lấy đâu ra mà giúp được chứ? Không cần đến tiền của bất kỳ ai nhé. Ứng dụng hoàn toàn miễn phí trên kho ứng dụng của Android và iOS. Chỉ cần mỗi cá nhân bỏ chút thời gian sử dụng smartphone để truy cập vào kho ứng dụng và tải về. Vèo một cái ứng dụng có thể được cài đặt trong giây lát. Nhưng mà ứng dụng này có an toàn với máy điện thoại của tôi không nhỉ? Cực kỳ an toàn luôn. Bạn có biết những người cơ quan chịu trách nhiệm chính cho dạng Bluezone này là ai không? Không, là ai thế? Đầu tiên, công ty tạo ra ứng dụng này đó là BKV, công ty tin học top và nổi tiếng nhất Việt Nam rồi. Công ty có công nghệ bảo mật thì khỏi phải nói. Ôi, đây đúng là cái công ty mà có phần mềm diệt virus thuộc loại khủng nhất thế giới.
Bọn hacker chuyên nghiệp cũng phải ngán ngẩm với phần mềm của công ty này đấy anh. Thế thì chắc chắn ứng dụng này phải bảo mật cao rồi. Chịu trách nhiệm chính phát hành của ứng dụng Bluezone này là Bộ Thông tin và Truyền thông. Họ cam kết sẽ bảo mật cho tất cả các tài khoản. Cho nên mọi người không phải lo lắng về vấn đề bảo mật hay lộ thông tin cá nhân, lịch trình di chuyển gì đó. Thế chính phủ mà cam kết thì còn lo lắng gì nhỉ? Còn Bộ Y tế thì có vai trò điều hành chính. Là trung tâm đầu não và quản trị ứng dụng này phải không? Đúng rồi, tất cả các thông tin về người mắc Covid sẽ được Bộ Y tế nhập vào ứng dụng và chỉ duy nhất Bộ Y tế mới có thẩm quyền nhập vào đây nhé. Cho nên mọi thông tin về ca mắc bệnh F0 đều được cập nhật kịp thời và chính xác. Thật á? Như thế thì tôi không phải lo lắng về nguồn thông tin ở Bluezone này rồi. Chứ lên Facebook bây giờ thì nhiều tin giả lắm. Nghe anh nói tôi cảm thấy có vẻ yên tâm rồi đấy. Đỡ hoang mang hơn rất nhiều. Ban đầu cứ tưởng là ứng dụng ở nước ngoài nên tôi nghĩ mãi mà chưa dám tải. Nếu ứng dụng này được bộ ban hành thì đúng là quá là yên tâm. Cơ mà mình có thắc mắc một chút. Ứng dụng này hoạt động thế nào nhỉ? Làm thế nào để tôi biết được tôi tiếp xúc với những thanh niên nào mắc Covid qua ứng dụng Bluezone này? Cách làm việc và hoạt động của Bluezone chúng ta sẽ trình bày ở phần How trong phương pháp tiệm cận quá trình này. Ứng dụng Bluezone sử dụng Bluetooth để làm việc. Cách thức hoạt động cực kỳ đơn giản. Bạn chỉ cần bật ứng dụng lên, nhớ là phải bật cả Bluetooth. Bật từ lúc bắt đầu ra khỏi nhà cho đến lúc tan làm về là được. Ui, thế thì tốn pin lắm. Lấy đâu ra pin mà dùng để buôn điện thoại? Thế sức khỏe của bạn và gia đình của bạn quan trọng hay là pin điện thoại để buôn chuyện quan trọng? Thì sức khỏe chống dịch là quan trọng rồi cơ mà. He he, trêu bạn vậy thôi. Chứ ứng dụng này dùng công nghệ BLE, Bluetooth Low Energy, tức là Bluetooth năng lượng thấp, rất tiết kiệm pin. Cả ngày bật full công suất, với ứng dụng này chỉ tốn khoảng 10% pin điện thoại của bạn thôi. Nên bạn vẫn còn tận 90% để dùng điện thoại cho các công việc thiết thực của mình. Thế ứng dụng này dùng Bluetooth để làm gì thế? Để giao tiếp. Để giao tiếp với mọi người á? Không, để giao tiếp với các điện thoại với nhau. Vì Bluetooth hoạt động hiệu quả trong khoảng 2 mét. Cho nên các điện thoại bật ứng dụng Bluezone sẽ giao tiếp với nhau trong phạm vi 2 mét. Cứ trong khoảng 2 mét, ở một khoảng thời gian nhất định thì Bluezone sẽ ghi nhận một tiếp xúc gần. Trong một ngày, ứng dụng Bluezone của bạn sẽ ghi nhận lại lịch sử có bao nhiêu tiếp xúc gần. Và hàng ngày cứ như vậy, Bluezone sẽ tổng hợp tất cả các dữ liệu của bạn về việc tiếp xúc gần vào kho dữ liệu chung của Bluezone. Nếu chẳng may một trong những ca tiếp xúc gần của bạn là dương tính với Covid thì bạn sẽ nhận được thông báo tới điện thoại mình ngay tức khắc. Nghe anh nói vẫn hơi khó hiểu. Có thể giải thích cụ thể hơn được không? Là Lấy ví dụ nhé. Giả sử tất cả mọi người xung quanh chúng ta đều cài Bluezone. Hôm nay bạn đi làm lần lượt gặp các anh A1, chị A2, cô A3, bà A4 đều trong phạm vi 2 mét và ở khoảng thời gian nhất định thì Bluezone sẽ xác nhận bạn có 4 tiếp xúc gần trong ngày hôm nay. Ngày hôm sau bạn gặp những người khác là bác B1, thím B2, chú B3, em B4, ông B5 thì ứng dụng lại ghi nhận thêm bạn có 5 tiếp xúc gần. Ngày thứ ba, chị A2 có biểu hiện sốt và có kết quả dương tính với Covid. Chị A2 lúc này rất là hoang mang. đúng rồi, biết mình nhiễm Covid ai mà chẳng sợ. Nếu là tôi thì chắc là phải xón ra quần mất. Mà bạn biết đấy, những người hoang mang thì sẽ chả nhớ nổi được gì. Thế thì chị nhớ làm sao được bao nhiêu người mà chị đã tiếp xúc? Ôi, thế thì tôi tiếp xúc với bà ấy từ ngày kia mà bà ấy không nhớ ra tôi thì làm sao mà tôi biết được? Thế thì tôi toi mất. Nếu tôi bị bà chị A2 này lây nhiễm thì phải làm thế nào? Ồ, Thì trách làm sao được chị A2. Người thường chứ có phải là siêu trí nhớ đâu mà nhớ hết được những người đã từng gặp, đã đi từng đâu trong suốt 14-15 ngày.
Nhưng bạn quên là chị ý cài Bluezone và bạn cũng đã cài Bluezone à? Ừ nhỉ, Bluezone giúp gì được ở đấy? Bluezone đã automatic tự động ghi lại tất cả những người tiếp xúc với chị A2 từ lúc cài đặt. Trong đó có bạn. Chỉ cần Bộ Y tế nhập dữ liệu lên hệ thống Bluezone, chị A2 dương tính và là F0 thì ngay lập tức Bluezone sẽ gửi thông báo đến những ai tiếp xúc gần với chị A2 rằng anh chị đã tiếp xúc với F0 và anh chị là F1, đề nghị anh chị liên lạc với cơ quan y tế để được hỗ trợ. Như thế thì dù chị A2 có nhớ ra bạn hay không đi chăng nữa thì bạn vẫn sẽ nhận được thông tin đi kiểm tra và xét nghiệm kịp thời, bảo vệ bản thân và tránh lây lan virus cho những người xung quanh bạn. Ồ, quả là một ứng dụng tuyệt vời. Vậy làm thế nào để hệ thống Bluezone này hoạt động hiệu quả nhất trong tình hình dịch bệnh thế này? Hệ thống Bluezone càng hiệu quả khi có càng nhiều người cài. Khi tất cả mọi người đều cài thì chắc chắn dịch sẽ được kiểm soát, vì chỉ cần một click là tất cả những người tiếp xúc gần liệt kê hết trong danh sách. Bộ Y tế chỉ cần đưa họ đi xét nghiệm và cách ly kịp thời. Covid thì còn chạy đằng trời. Hiện nay Bộ Y tế và Bộ Thông tin và Truyền thông đang tích cực tuyên truyền để mọi người cài ứng dụng. Mục tiêu của chúng ta là có khoảng 40 triệu người, tức là khoảng 60% dân số trưởng thành thì sẽ kiểm soát được dịch bệnh. Mà nếu 100% dân số đều cài đặt Bluezone thì Covid chắc chắn sẽ bị kiểm soát hoàn toàn. Mà nếu kiểm soát được hoàn toàn thì chúng ta có thể đi làm, đi chơi, đi du lịch thoải mái. Thế thì mình phải cài đặt ngay luôn và chia sẻ đến anh em, bạn bè, bạn nối khố, nối quần để cài đặt ứng dụng này mới được. Đúng thế, cài đi còn chần chờ chi. Cơ mà lúc đầu là Plus nói rằng Bluezone được ví như là chiếc khẩu trang điện tử. Thế cài đặt xong mình không phải đeo khẩu trang nữa à? Bạn vẫn phải đeo khẩu trang khi ra ngoài nơi công cộng. Đó là chỉ thị của chính phủ rồi. Nhưng khẩu trang không thể bảo vệ cho bạn khỏi virus corona hoàn toàn trong tiếp xúc gần dưới 2 mét. Mà nếu như mình nhớ không nhầm thì tối đa giới khoa học cho biết khẩu trang chỉ bảo vệ được khoảng 95% thôi. Thế thì tôi vẫn còn 5% bị nhiễm bệnh à? Đúng rồi. Thế cho nên khi bạn cài đặt thêm Bluezone, 5% nguy cơ còn lại này sẽ được giải quyết vì ứng dụng này ghi lại tất cả các tiếp xúc gần mà bạn đã có. Không một con virus corona nào có thể lọt qua được và chạy đi được qua ứng dụng Bluezone này. Thế thì người ta mới ví Bluezone như một chiếc khẩu trang điện tử bảo vệ bạn và luôn bên cạnh bạn 24/7. Như vậy là mình đã giải thích và nói về cách hoạt động của Bluezone qua góc nhìn chất lượng cho các bạn rồi. Bluezone có tác dụng rất lớn trong công việc chống dịch Covid. Và hãy cài đặt luôn để bảo vệ mình và những người thân xung quanh nhé. Nếu các bạn có hứng thú với các kiến thức khác qua góc nhìn chất lượng, kỹ thuật và đặc biệt qua ISO 9001 thì có thể đăng ký kênh của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.